giờ mẹ biết tiếng Anh? Con phải hỏi bố, bởi vì bố là người dạy mẹ mà. What they can talk English? She? Yeah. You can talk to her. Where's the picture? Where's the pictures? Con hỏi bức tranh ở đâu? She knows it. I told you. Where? Mom? I see. You see what? What's up, beautiful people of the internet? This is Alex D, and today I'm gonna do one of the hardest things in the world a husband can do: lecturing my wife. We'll start after the intro. Như cái đoạn video vừa rồi anh chị và các bạn xem thì sau 5 năm sống cùng với nhau thì đây là lần đầu tiên mà mẹ Annie nói chuyện tiếng Anh với bạn ấy. Và thấy rất thích thú về cuộc nói chuyện đó. Cũng giống như cái lần đầu tiên mình nói tiếng Việt với Annie sau 5 năm vậy. That for day. You like that? Bởi vì là mình có một quy tắc. Cái này thì thế giới họ đã công nhận về cái phương pháp là one parent, one language, có nghĩa là mỗi phụ huynh chịu trách nhiệm một ngôn ngữ. Thế nên là chúng mình chỉ có thống nhất với nhau là chỉ nói một ngôn ngữ với các bạn nhỏ thôi. Chính vì vậy mà 5 năm vừa rồi thì không bao giờ tụi mình trộn hai ngôn ngữ lại với nhau. Với mẹ Annie thì bạn ấy tự nhận mình là một người gọi là khả năng tiếp nhận kiến thức thấp hơn người bình thường một chút. Mặc dù rất chăm nhưng mà lại rất hay quên. Trước đây thì mình cũng có hỗ trợ rất nhiều người trong lớp học. Trường hợp này thì mình gặp khoảng 5-10%, mặc dù rất chăm chỉ nhưng mà càng học lại càng quên. Thì những người này nếu mà không tìm được phương pháp hay là gốc rễ của cái việc học hay quên mà không thấy phát triển ấy, thì phần trăm lớn là rất dễ quit, có nghĩa là rất dễ từ bỏ cái việc học một ngôn ngữ mới. Thế nên nếu mà ai trong tình trạng này thì cái video này chính là để dành cho anh chị và các bạn. Như mình đã hứa với mẹ Annie ở trong cái video lần trước, tụi mình sẽ quyết tâm là sẽ giúp bạn ấy học tiếng Anh và hoàn thiện được cái khả năng giao tiếp của bạn ấy. Thế nhưng có hai vấn đề. Thứ nhất đó là không có thời gian, không biết học cái gì trước cái gì sau. Và cái thứ hai là học trước quên sau. Vậy thì phải làm sao? Thế là mình lại ngồi và mình nghiên cứu, mình lên trên mạng, mình xem các website, mình đọc các nghiên cứu khác nhau. Thì mình tìm được một cái nguồn tài liệu rất là hay để cho bạn ấy vừa có thể học tiếng Anh nhưng lại vừa học được cách là làm sao để phân công thứ tự công việc. Chúng ta sẽ bắt đầu với phần đầu tiên. Nếu mà ai có gia đình con cái rồi thì học một cái gì đó mới dường như là một cái gì đó gọi là impossible. Ví dụ như sau, ở đây mình sẽ có một cái tình huống như thế này. Anh chị các bạn xem có thấy giống mình không? Và mình có hai câu hỏi cho cái bức tranh. Đây là một bức tranh bắn trên màn hình. Đây là một bác giáo sư và có hai câu hỏi. What is he doing? Is he at work or at home? Thử động não một chút bằng tiếng Anh xem. Và đây chính là đáp án của hai câu vừa rồi. Ok chưa? Ok là anh ấy ở nơi làm việc hay là ở nhà? Nếu nhìn thấy anh ấy ở nên ở nhà. Ông ấy Rồi ok. vừa là ở nhà vừa nơi làm việc của ông ấy. Thật à? Thế là cả hai. Kiểu Nhà Trắng ấy. Nhà Trắng à? Nhà Trắng là vừa nhà làm việc kinh nhỉ. Có thấy mình ở trong này không? Được anh. Đúng luôn. Ok. Rồi. Mới nhìn thì chúng ta nhìn thấy chuyên nghiệp đúng không? Nhưng thật ra nhìn ở trên bức tranh chúng thấy có một bạn nhỏ phía sau. Yes, he's at home, but he's working. He's being interviewed. Anh ấy đang được phỏng vấn trên báo BBC nhưng mà lại phỏng vấn ở nhà. Tình trạng chung của các cha mẹ trong thời gian dịch vừa qua. Ai có giống như vậy giơ tay. Work from home. How do democracies respond to those scandals? Just walked in. I mean, shifting sands in the region. Do you think relations with the North may change? Pardon me. Video để thấy là cái việc mà học một cái gì đó mới hay là mình muốn tập trung vào công việc của mình khi mà ở nhà cùng với con cái là một điều không dễ một chút nào. Nhưng mà không dễ không có nghĩa là không có cách. Thì mình sẽ có một cái bảng ở đây. Cái bảng này sẽ có hai cột chính. Cột thứ nhất đó là urgent và cột thứ hai là not urgent. Có nghĩa là những cái công việc gấp và những công việc nó không gấp. Phía trên hai cái cột này thì sẽ có các câu. Các câu này là các câu mà người ta sẽ dùng để miêu tả xem là công việc này gấp hay là không gấp. Từ trước đến giờ chúng ta hay có cái phong cách học là gì? Mình học từ vựng, xong là mình tính nghĩ tiếng Việt, xong mình cố nhớ những cái từ vựng đấy, hoặc là mình cố nhớ cái cấu trúc câu. Thì đây là một cách học truyền thống.
Những cách học này thì chúng ta sẽ quên tới 70 đến 80% những gì chúng ta đã được học. Bởi vì não bộ của chúng ta lại muốn những gì có nội dung và những gì nó liên kết với nhau hơn là những thông tin đơn lẻ. Ví dụ như là chỉ là từ vựng thôi, hoặc là chỉ là ngữ pháp thôi. Mặc dù đó là từ vựng hay là cụm từ hay là cả câu thì nó nên chứa một cái nội dung gì đó. Và cái nội dung đó chính là chủ đề ngày hôm nay, đó là về công việc và thứ tự ưu tiên. Thì chúng ta có 2 cột. Anh chị các bạn nhìn thấy 2 cột ở trên màn hình này, việc gấp và việc không gấp. Hãy sắp xếp những câu kia vào 2 cột này. Mình hoàn toàn có thể để cho anh chị các bạn tự do, thoải mái dùng từ điển hay là gì đó. Nhưng hãy thử thách một chút với não bộ của mình. Đây chỉ là một bài cực kỳ điển hình của trình độ A1, có nghĩa là trình độ cực kỳ căn bản. Hãy tự làm và tự bình luận xuống dưới này xem. Nó sẽ giúp kích thích não chúng ta. Và nếu mà được chuẩn bị càng kỹ về chủ đề ấy, thì đoạn sau ấy, chúng ta tiếp xúc vào một cái đoạn văn hay là một cái cuộc hội thoại của người nước ngoài nói về chủ đề này ấy, thì mình sẽ hiểu được nhiều nội dung hơn. Và khi mình hiểu được nhiều nội dung hơn thì mình sẽ tự tin hơn và mình cảm thấy có hứng thú học hơn rất là nhiều. Và hãy xem mẹ Annie sẽ làm cái bài này như thế nào. Cái này là nó rất là quan trọng. Nó cần phải ưu tiên, nó làm đầu tiên này. Rồi. Priority. Đấy, đây là một ưu tiên. Đây là một ưu tiên. Ok. Có thể kết hợp vừa học vừa viết, vừa nghe vừa nói thì nó sẽ tác động đến tất cả các giác quan của chúng ta. Thế nên là đừng ngần ngại khi mà chúng ta phải viết lại một thông tin gì đó mà chúng ta mới học hay là mới nghe hay là phải nghe lại. Và nếu mà chúng ta học ở một trung tâm hay là một nhóm nào đó thì thông thường sẽ có xu hướng là người này sẽ thúc hay là thầy cô sẽ yêu cầu làm trong một khoảng thời gian nhất định. Thế nhưng mà cái việc đó thì nó sẽ đôi khi sẽ gây áp lực lên cái người học và họ sẽ không thể nào tập trung và sẽ không thể nào tự ngộ ra được đáp án. Thế nên là mình luôn luôn đánh giá cao cái việc tự học và tự tìm ra đáp án trước khi chúng ta tìm tới lời giải. Ôi dồi ôi, lại dùng điện thoại để tra. Cái này là take your time, nghĩa là dành thời gian, nó cũng quan trọng. Em nghĩ là đây cũng được mà, đây cũng được. Rồi ok. Thì đây cũng được thì nó có gấp không? Không gấp. Hãy dành thời gian. Hãy dành thời gian thì nó cũng không gấp lắm đâu. Xin chúc mừng em đã tìm được một câu rất hay, anh rất hay dùng với con mà có khi em không thể. Take your time. Đôi khi mà anh nói với con ấy là con nó làm này làm kia ấy, anh nói câu là just take your time. Đấy. Hãy dành thời gian cho nó. Gần đúng. Ví như con đang làm cái gì đấy rất là vội đúng không? Xong rồi các bạn nhanh lên, xong rồi nếu máu nó không làm xong đúng không? Thì anh ấy bảo là just take your time. Bình tĩnh. Làm Ý từ từ, như thế. làm từ từ. Đấy. Những cái câu này thì hầu như là sách vở học có. Nghe nói nhiều hoặc xem phim sẽ có những câu như thế. Rồi chuẩn 100% rồi đấy. Chính xác. Chúng ta thường có xu hướng là tách cái việc học ra, học từ vựng riêng này, học ngữ pháp riêng này, và rồi bỏ ngỏ đi cái phần quan trọng nhất của ngôn ngữ, đó là ghép tất cả những thứ đó thành một cái đoạn văn hay một đoạn hội thoại. Chính vì vậy mà mặc dù học rất nhiều từ vựng, học rất nhiều ngữ pháp, thế nhưng mà nhiều người khi gặp người nước ngoài nói chuyện không nghe được, không hiểu được, đọc nội dung văn bản không đọc được. Thế nên cái việc chuẩn bị từ vựng theo chủ đề, các cấu trúc câu theo chủ đề là cực kỳ quan trọng. Và đây sẽ là đáp án của những cái câu vừa rồi. There's no hurry, chắc chắn là not urgent. It's important, chắc chắn là urgent. Take your time, thì chúng ta nghe thấy lúc nãy mình giải thích với mẹ Annie đó. Mặc dù một câu nghe thấy nhiều lần, nhưng mà dịch từ tiếng Việt sang tiếng Anh thì lại rất khó để có thể truyền tải được ý nghĩa của nó. Chính vì vậy nếu mà đưa một tình huống vào, đó là mình nói chuyện với Annie, just take your time, there's no need to hurry. Cứ dành thời gian, cứ bình tĩnh mà làm. Thì cái này là not urgent. Hay là do it when you have time, cũng giống như take your time. Do this first, urgent. Hay là một cái câu rất mới, đó là this is a priority. Đây là một cái ưu tiên hàng đầu nên phải làm trước. Tiếng Anh nó cũng giống như tiếng Việt đấy, có một số từ thì sẽ đi được với nhau và một số từ sẽ không đi được với nhau. Ví dụ như cùng là quần áo, cùng là tất, giày dép, thế nhưng mà quần áo thì lại là mặc, nhưng tất thì lại phải là đeo. Tiếng Anh cũng như vậy, chúng ta không thể nói drink soup được, nghe ăn súp được, mà họ sẽ nói là eat soup. Ở đây sẽ có một số cái động từ nó sẽ đi với một số cái tân ngữ. Chú ý là những cái từ này nó vẫn nằm trong cái chủ đề ngày hôm nay nhé. Chúng ta vẫn đang trong phần chuẩn bị cho chủ đề này thôi. Và chuẩn bị được càng kỹ thì mình sẽ càng tự tin hơn khi vào chủ đề này nhé. Ví dụ như câu số 1 đó là send an email, gửi thư. Nhiệm vụ của chúng ta đó là
điền những cái động từ bên trái này vào các cụm từ ở phía trên, làm sao cho các câu nó có ý nghĩa trong chủ đề tiếng Anh công việc về thứ tự ưu tiên. Chúng ta có thể dành thời gian khoảng 5 đến 10 phút để hoàn thành phần này và cho mình biết đáp án xuống dưới phần bình luận trước khi chuyển đến đoạn tiếp theo nha. Let's go. Send an email. To the customer. Đúng. Cái này là mời khách hàng. Visit The customer. Đây là đặt à? Đặt một phòng họp luôn này. Book trước, đặt trước một cái. Đặt trước. Đấy. Còn bình thường là book. Khi nào book cũng được, hoặc là reserve cũng được. Nó là như nhau thôi. Nhưng mà cái này lịch sự hơn. Đúng rồi, chính xác. Cái này là mời mọi người đến phòng họp này. Viết một cái bài thuyết trình và đưa một cái bản báo cáo. Ok, rồi bây giờ sẽ được kiểm tra bằng cách gì? Nghe. Mặc dù làm việc ở công ty Nhật gần 8 năm nhưng mà mẹ của Annie thì hầu như là rất ít khi có cơ hội được giao tiếp với sếp. Đôi khi nói chuyện thì có thể hiểu na ná nội dung. Thế nhưng mà nếu mà đi vào chi tiết mà sếp nói câu này ấy thì có lẽ là mình sẽ thiếu rất nhiều cái thông tin. Thế nên là để mà chúng ta có thể hiểu được bài này tốt nhất thì trước tiên chúng ta hãy hiểu nghĩa một số cái từ mà nó rất quan trọng trong bài ngày hôm nay. Từ đầu tiên đó là từ hurry. Cái từ này thì mình có nói rất nhiều lần trong nhà rồi với bạn Annie rồi. Nhưng mà tới ngày hôm nay thì mẹ Annie bắt đầu mới nhìn thấy và mới nhận ra là từ này quen và nghe nhiều lần rồi. Hurry up, nhanh lên. Chính xác, em biết từ này đúng không? Hurry up, vâng. Chính xác, nhưng mà phát âm là từ này. Hurry. Chính xác. Hurry. Đấy, người Mỹ họ hay nói phát âm hurry. Thế còn hurry. Hurry cũng có cách phát âm, nhưng mà hầu như là người sẽ phát âm hurry người Mỹ. Thì đây là lúc mà kiểm tra lại kiến thức của chúng ta bằng cách đó là nhìn từ hiểu nghĩa, tập phát âm, bởi vì nó sẽ rất tốt cho cái việc mà lúc sau chúng ta sẽ nghe từ này phát âm, đó là hurry, trọng âm rơi âm số 1, hurry, có nghĩa là vội vã, cái này là gấp, hurry. Từ số 2, thứ tự công việc này, cái nào mà top đầu tiên ấy thì người ta gọi là priority, ưu tiên số 1. Cái này top one, number one thì họ sẽ gọi nó là priority. Priority là ưu tiên. Đúng rồi, priority. Không, R nha. Đúng rồi. Priority. Đây có mấy nguyên âm. Quên hết rồi. Nguyên âm là những cái âm rung cổ O, E, A, I ấy. Pi, Đúng rồi. Và cái tiếng Anh khác tiếng Việt ở chỗ đó là tiếng Anh nó có tiếng Anh khác tiếng Việt ở chỗ chính là một từ nó có thể có chiều âm. Tiếng Việt mỗi từ chỉ có đúng một âm. Cái này lý do vì sao nhiều người nói tiếng Anh không hay, bởi vì là người ta không để ý là một từ có nhiều âm. Và trước âm này nó có một dấu phẩy. Đấy là trọng âm. Trọng âm rơi vào âm trước hay âm sau của dấu phẩy? Âm trước dấu phẩy. Âm sau. Âm bên phải của dấu phẩy. Chính vì vậy cái từ này sẽ phát âm đó là priority. Khi mà nghe ai đó nói là this is a priority thì bạn biết là cái này rất quan trọng, ưu tiên làm trước. Đặc biệt là nếu mà với những ai mà mong muốn học tiếng Anh để giao tiếp nói chuyện với sếp trong công việc ấy, thì phải bắt được những cái từ khóa, cái keyword đấy để biết là cái này là cái quan trọng. Mình cần tập trung nghe đoạn thông tin này, hiểu thông tin này, hay là đọc email mình biết cái này là cái quan trọng. Và trong nhà hàng thì thấy có cái này, trên bàn có cái này, có nghĩa là bàn đấy bạn không thể nào đặt được chỗ nữa rồi, có người đã đặt trước rồi. Phát âm một từ này đó là reserved. Một cái nghĩa duy nhất mà chúng ta nên nhớ trong đầu đó là reserve, động từ, có nghĩa là đặt trước một cái gì đó. Trọng âm rơi vào âm số 2, reserve. Hay là cái từ quan trọng nhất của chủ đề đó là từ urgent. Nhìn thấy một cái email như thế này thì chúng ta biết nó là rất gấp và rất quan trọng. Trọng âm rơi vào âm số 1 đó là urgent. Và bây giờ để kiểm chứng lại những cái đoạn câu vừa rồi ấy, thì chúng ta hoàn toàn có thể được nghe một cái đoạn hội thoại giữa sếp và nhân viên, xem là trong đó họ nói những cái cụm câu này, thì chúng ta kiểm chứng lại xem là đáp án nó sẽ là gì. Đây là trình độ A1 căn bản nhất đấy, nên là cố gắng nghe, có thể tua chậm lại để có thể tìm đáp án. Ok, sau đó bình luận xuống dưới phía dưới này xem là chúng ta nghe được đáp án là gì. Audio sẽ chạy trong 3, 2, 1. Hi Mario, can you help me prepare some things for the next month?
Okay, sure. What can I help you with? I need to visit the customer in Germany. It's important. What can I do to help? Can you send an email to the customer? Ask them when I can visit them next week. Please do this fast. It's a priority and very urgent. Right, I'll do it today. Thanks. This next task is also important. Can you invite everyone to the next team meeting? Yes, I will. But first, you need to book a meeting room. After that, please send everyone an email about it. Yes, of course. And finally, can you write a short report about our new project? I have to give a presentation to our managers next month. Please do it when you have time, sometime in the next 2 or 3 weeks. It's not too urgent. Sure, no problem. I can do it this week. There is no hurry. Take your time. Rồi, đúng, chính xác 100%. Nghe chuẩn đấy. Cái này em thấy nó cũng dễ nghe, chỉ có mỗi cái là nếu như mà mình muốn là bắt 100% cái này ấy thì mình Điều mới đầu nó vào chưa chuẩn bị trước. Nếu chưa chuẩn bị trước mà vào cái mà nghe ngay hang bài nói chuyện thì có hiểu không? Thật ra thì hiểu theo kiểu là bập bõm. Theo kiểu bập bõm tức là hiểu theo kiểu không có chủ đích ấy. Rằng là mình nghe theo kiểu mình nghe bắt từ và nghe được một ít. Còn cái này là mình Nhưng xem. này là có thấy có nhiều công việc không? Em thấy có nhiều công việc. Chính xác. Nếu mà ví dụ sếp vào nói em thấy liệu em có bắt được hết chỗ đấy? Không, em không bắt được hết đâu. Nói chung là phải nghe lại đấy, nghe lại lần 2 thì thật ra thì vừa nghe vừa làm bài tập đấy thì nó mới là thì mình biết được là mình phải làm gì ấy. Đây là những cái đoạn có chứa thông tin quan trọng. Ok, đáp án ở các câu này đây. Can you send an email to the customer? I need to visit the customer in Germany. But first, you need to book a meeting room. Can you invite everyone to the next team meeting? And finally, can you write a short report about our new project? I have to give a presentation to our managers next month. Send something to somebody. Gửi cái gì đó tới ai? Thì chắc chắn câu số 1 phải là send an email to the customer. Gửi mail tới khách hàng. Cái này là một phrasal verb rồi, một cái cụm động từ nó đi với nhau nên nó không thể thay đổi được. Hay là visit thì sau đó phải cộng với một tân ngữ luôn, đó là viếng thăm ai, đúng không? Visit the customer. Hay là reserve, đặt trước một cái gì đó. Ví dụ như là một cái chỗ trong nhà hàng hay là một cái phòng họp. Thì câu này có nghĩa nhất nó chỉ là reserve a meeting room. Invite people, mời mọi người tới cái buổi họp đó. To the meeting. Invite somebody to something. Mời ai đó tới một cái gì. Write a report. Viết một cái báo cáo. Và cuối cùng đó là give presentation. Khi mà mình cứ học từ thì mình chỉ có biết từ thôi. Nhưng mà khi mình được nghe thì mình sẽ biết được các cụm câu, cụm từ. Và quan trọng hơn là mình đã biết được nội dung. Cái đó mới là cái mà nhớ trong não của chúng ta được lâu hơn rất là nhiều. Thế nhưng nếu mà nhiều người mà vào nghe luôn cả một đoạn hội thoại dài, nội dung dài ấy, chúng ta sẽ bỏ lỡ rất nhiều thông tin. Chính vì vậy nên chia làm các bước nhỏ. Mỗi lần nghe hay là mỗi lần đọc thì chúng ta chia nhỏ thông tin ra. Ví dụ như đoạn nghe vừa rồi, mục đích duy nhất chúng ta chỉ là nghe các cụm câu phía trên thôi. Nhưng lần này chúng ta sẽ được nghe lại và kiểm tra xem là sếp giao việc cho nhân viên ấy thì có 4 cái đầu việc như thế này. Thì nhiệm vụ của chúng ta sắp xếp xem là thứ tự công việc nào trước, công việc nào sau. Mình sẽ bật lại audio cho anh chị các bạn có thể tự nghe và kiểm tra lại. Nhắc lại có mấy câu? 4 câu. Nghe và sắp xếp thứ tự ưu tiên. Sếp yêu cầu việc nào trước, việc nào sau. Audio sẽ chạy trong 3, 2, 1. Hi, Mario. Can you help me prepare some things for the next month? Okay, sure. What can I help you with? I need to visit the customer in Germany. It's important. What can I do to help? Can you send an email to the customer? Ask them when I can visit them next week. Please do this fast. It's a priority and very urgent. Right, I'll do it today. Thanks. This next task is also important.
Can you invite everyone to the next team meeting? Yes, I will. But first, you need to book a meeting room. After that, please send everyone an email about it. Yes, of course. And finally, can you write a short report about our new project? I have to give a presentation to our managers next month. Please do it when you have time, sometime in the next 2 or 3 weeks. It's not too urgent. Sure, no problem. I can do it this week. There is no hurry. Take your time. Khi nghe đoạn này thì mình với mẹ Annie có một cái cuộc gọi là ẩu đả một chút. Bạn ấy mới bắt đầu tranh cãi với mình. Ai mà đang dạy vợ hay là dạy chồng tiếng Anh mà gặp phải tình huống này thì giơ tay. Cái đó mình rất muốn. Bởi vì là khi mà người học họ tranh cãi, họ đưa ra quan điểm của họ trong quá trình học, hay là nhất là trong cái việc mà vào bài nghe, họ nghe được hay không nghe được ấy, thì đó là lúc họ đang thể hiện cái sự quan tâm, họ đang chú tâm vào nội dung đó. Cái đó sẽ tạo lên hiệu quả. Ông ấy hỏi là gì? Ông hỏi tôi cần làm gì? Đúng. Ở đây bắt đầu bài thì bà này mới nói đưa việc ra rằng là sau đó Ask them when I can visit them next week. Rằng là mình sẽ đến vào next week tuần tới. Thì biết cái nào chưa, cái nào sao chưa? Sắp xếp thứ tự công việc của ông này mà. Của ông này đúng không? Đúng. Của ông này thì chắc chắn cái này rồi. Đã gửi mail. Rồi xong đến gì? Invite everyone to the next team meeting. Yes, I will. But first, you need to book a meeting room. Được chưa? First. Tức là bà này sẽ giao việc. Thế nhưng mà lúc trước là bà nói là sẽ có cái này. Đấy. Nhưng But first, đầu you need tiên, to book a meeting room. Trước tiên thì phải làm gì? Phải book trước đã. book trước. Và sau khi thảo luận đấy thì bạn ấy mới ngộ ra là hóa ra là đoạn này nó có thông tin này. Đấy. Thấy chưa? Thế nghe kỹ và nó khác không? Nó khác với cái kiểu là mình nghe tiểu bộ kiểu bắt từ, bắt câu. Khác hơn nhiều chưa? Đó. Đoạn này nghe thứ tự thì có mục đích hơn chưa? Đoạn trước thì nối từ thôi, có mục đích khác, còn đoạn sau nghe thứ tự nó có mục đích khác. Nhưng nếu như bài trong cái bộ sách của anh có bài như này thì em thích lắm. Tất cả các bài đều như thế. Bởi vì là em sẽ muốn nghe đi nghe lại để em nghe được từng từ một. Thôi không chém gió nữa. Không, em thích từ hôm sau sẽ học như thế. Nhưng anh chưa dạy em. Nhưng mà đây hứa với nhau ngày mùng 1 Tết chúng ta hứa với nhau. Rồi. Take your time. Cái nào? Trong quá trình nghe thì mới ngộ ra là hóa ra người ta có nói câu này mà lúc nãy mình nghe mình không để ý. Bởi vì bây giờ mục đích của chúng ta khác và lúc nãy nghe mục đích khác. Và cái việc bổ nhỏ mục đích nghe ra ấy, thì nó sẽ tốt hơn rất là nhiều cho người nghe. Và họ cảm thấy tự tin hơn vì mỗi lúc mình chỉ làm một việc nhỏ như vậy thôi. Và đây chính là đáp án cuối cùng của cái đoạn vừa rồi. Chúng ta có thể tự nghe và tự ngộ ra. Hi Mario, can you help me prepare some things for the next month? Okay, sure. What can I help you with? I need to visit the customer in Germany. It's important. What can I do to help? Can you send an email to the customer? Ask them when I can visit them next week. Please do this fast. It's a priority and very urgent. Right, I'll do it today. Thanks. This next task is also important. Can you invite everyone to the next team meeting? Yes, I will. But first, you need to book a meeting room. Nếu mà ban đầu cho mình một cái bài như thế này thì mình cảm thấy sẽ hơi sốc và chỉ hiểu nôm na nội dung thôi. Thế nhưng mà nghe kỹ từng chút một đấy thì mình sẽ hiểu cả nội dung của bài. Và bây giờ mà nhìn thấy cái lời thoại của bài đó thì mình sẽ biết hơn được là hóa ra có những từ mình biết nhưng mà mình nghe chưa được. Và đó mới là phần đầu tiên quan trọng của cái việc học một ngôn ngữ mới, đó là tiếp nhận thông tin. Như mình có nói ở một video khác, đó là cái việc học ấy thì nó có chia làm hai phần. Học cảm thấy hữu ích, ngộ ra được cái hay. Thế nhưng mà còn phần còn lại quan trọng hơn, đó là phần ôn lại. Cái hay của ôn lại là chỉ mất ít thời gian. Mình học mất 1 tiếng nhưng mình ôn lại mất 10 phút. Nhưng nó lại gia cố cái việc chúng ta nhớ thông tin nhiều hơn rất là nhiều. Đừng ngại ngần về cái việc là chúng ta ôn lại cái bài này bằng cách đó là đọc lời thoại này, dịch ra này, hay là nghe lại này, cho tới khi nào chúng ta hiểu 100% nội dung của cái bài này thì thôi. Và lặp đi lặp lại quy trình đó. Bao giờ chúng ta hiểu hết thì chúng ta chuyển sang bài mới. Quy trình học đúng chuẩn tự nhiên thì là như vậy. Nhưng mà nhiều người học một thời gian hay là học được một bài thấy hay nhưng mà lại không bao giờ sắp xếp được thời gian để cho vào việc học thì nó có lý do. Lý do là chúng ta nhìn vào cái bảng này, nó có 2 cột. Cột dọc này là cột mức độ quan trọng của công việc
và cột ngang này là mức độ gấp của công việc. Phía dưới này là những công việc không quan trọng, phía trên là những công việc quan trọng, phía bên trái này là những công việc gấp, và phía bên phải này là những công việc không gấp. Và cái cột đầu tiên trên cùng ấy, bên trái ấy, thì là gấp và quan trọng, thì chắc chắn là chúng ta phải làm ngay bây giờ rồi. Mình ví dụ như là ngày mai deadline phải gửi báo cáo cho sếp rồi, thì cái này nó là urgent and important, phải làm ngay. Còn cái cột phía dưới đó là gấp nhưng không quan trọng. Mình ví dụ như là tin nhắn tinh tinh một cái nó là phải trả hóa đơn tiền điện hay tiền nước ngay lập tức, rất gấp nhưng mà không quá quan trọng, bởi vì mình có thể delay một vài ngày hoặc là đến tuần sau hoặc là tháng sau nợ cũng được. Nhưng mà cái cột ngang ngoài cùng bên phải này không gấp nhưng lại quan trọng. Ví dụ như là chúng ta muốn học một ngôn ngữ, nó cũng không gấp lắm nhưng mà nó rất quan trọng với chúng ta, bởi vì có ngôn ngữ thì mình có thể thăng chức này, có nhiều cơ hội kinh doanh hơn, biết được nhiều thứ mới hơn. Thế nhưng mà nó lại không gấp ngay bây giờ. Với những công việc như vậy, chúng ta hãy cho vào phần đó là plan. Plan có nghĩa là lên kế hoạch, hay là schedule. Hãy lên kế hoạch công việc này, càng cụ thể càng tốt. Còn với những cái phần dưới cùng đó là không quan trọng và không gấp thì coi như là bỏ qua. Nghiên cứu khoa học họ nói là gì? Thì nên dành 80% cái thời gian của chúng ta vào cái phần đó là lên kế hoạch và những việc quan trọng nhưng không gấp. Nên cái tiếng Anh của em nên đặt trong nào trong cái này? Can I get it? Tiếng Anh của em đặt ở cái ô số 1 kìa. Số 1 đúng không? Đúng rồi. Chính xác. Thì sau khi giải thích được cái này cho mẹ bạn Annie thì bạn ấy bắt đầu ngộ ra là gì? Hóa ra là mình biết phương pháp rồi, nhưng mà từ trước giờ mình chưa thực sự tạo được sự thay đổi, bởi vì là mình chưa thực sự lên kế hoạch cho cái việc học. Đôi khi mình chỉ thấy gấp là gì? Thấy người này giỏi tiếng Anh, hay là thấy người kia giao tiếp tiếng Anh với con, hay là thấy công việc nó cần thì mình bắt đầu là mình nhán nhào mình đi học. Thế nhưng mà một vài hôm sau là mình lại quên, là mình không duy trì được cái việc đó, bởi vì là mình không cho nó vào trong kế hoạch. Thử thách ngày hôm nay với anh chị các bạn đó là hãy lên kế hoạch tùy vào thời gian của chúng ta. Trong vòng 1 năm, 2 năm, hay trong vòng vài tháng mình có thể học được tiếng Anh, mình có thể giao tiếp được như thế nào, mình có thể nghe hiểu được những cuộc hội thoại như thế nào. Lên kế hoạch được là chúng ta đã chiếm được 50% chiến thắng. Và chỉ với một cái bài nhỏ như vừa rồi, luyện nghe liên tục trong vòng khoảng 30 phút như vậy mà mẹ của bạn Annie đã có thể tự tin hơn nói chuyện giao tiếp với Annie. Có lẽ là ngoài việc lên kế hoạch thì trước đó cũng nên có một cái gì đó quan trọng hơn cả, đó chính là một cái động lực. Và cuối cùng mình đã tìm ra động lực của mẹ bạn Annie cho việc học ngôn ngữ mới tiếng Anh là gì rồi, để giao tiếp nói chuyện tiếng Anh với con. Nếu mà anh chị các bạn đang xem video này cũng có cùng mục tiêu như thế, hãy cùng tham gia cộng đồng các cha mẹ đồng hành cùng con học tiếng Anh phía dưới phần mô tả video này. Yellow dinosaur. Chú ý, dinosaur. Yellow dinosaur. Yellow. Not green. Yellow. The wing. Cùng nhau tương tác, cùng nhau tạo động lực cho nhau, cùng nhau theo sát lộ trình của nhau để hướng tới một cái tương lai mình có thể tự tin nói chuyện tiếng Anh giao tiếp với con, giống như những gì mà mẹ bạn Annie có thể làm được. Cực kỳ rất là bận rộn, rất nhiều công việc làm kinh doanh, chăm sóc gia đình, nhưng vẫn dành thời gian để có thể học được tiếng Anh để giao tiếp với con được. Đó là những gì mà mình muốn chia sẻ trong video ngày hôm nay. This is Alex T. Thanks for watching and bye. When you're done brushing your teeth, what will you do? What will you do? What will you do? Là mình làm gì ấy? Là mình làm gì ấy? What will you do? This the end. Thanks for watching our video. Hay chết của con. Hay không? Học sinh giỏi.